Aujourd'hui, on va apprendre les adjectifs au féminin. Hôm nay chúng ta sẽ học bài tính từ ở giống cái. Objectif de la leçon. D'abord, il faut comprendre le sens et reconnaître les mots. Trước tiên, các em phải hiểu nghĩa và nhận biết được các tính từ này. Ensuite, vous devez les utiliser et faire l'accord des adjectifs. Sau đó, các em phải biết sử dụng chúng và điều chỉnh chúng theo giống và số của danh từ hoặc chủ ngữ mà nó đi cùng. D'abord, regardez bien l'image. Ils sont gentils. Gentil, c'est un adjectif. Vous avez gentil au masculin et au féminin. Répétez après moi. Gentil, gentille. Le nom, c'est la gentillesse. Thường thì danh từ sẽ cho ra tính từ, nhưng ở đây cô để tính từ trước để muốn nhấn mạnh cho các em biết. Các em lưu ý có sự thay đổi về giống đực và giống cái. Gentil, gentille. Ils sont gentils. Comment est le lion? Le lion est méchant. Adjectif masculin, méchant. Adjectif féminin, méchante. Le nom, c'est la méchanceté. Répétez encore. Méchant, méchante. La méchanceté. Le lion est méchant. La femme fait beaucoup de choses en même temps. Comment est-elle? Elle est laborieuse. Người phụ nữ này làm nhiều việc cùng một lúc và cô ta rất là siêng năng. L'adjectif masculin, laborieux, et l'adjectif féminin, laborieuse. Từ này cô không để danh từ vì có một danh từ đó là le labeur, nhưng nó không có khớp nghĩa lắm với cái nghĩa làm biếng, với cái nghĩa siêng năng này. Vous répétez encore. Laborieux, laborieuse. Elle est laborieuse. Comment est-il? Il est paresseux. L'adjectif masculin, paresseux. L'adjectif féminin, paresseuse. Et le nom, c'est la paresse. Vous répétez encore. Paresseux, paresseuse. La paresse, il est paresseux. Tức là anh ta rất làm biếng. Vừa nằm vừa làm việc, vừa ăn vừa uống. Comment est le vélo? Le vélo est très beau. Vous avez l'adjectif au masculin beau et l'adjectif au féminin belle. Le nom, c'est la beauté. Répétez encore. Beau, belle, la beauté. Le vélo est très beau. Quả thật chiếc xe rất rất đẹp nha các bạn. Les enfants veulent savoir des choses. Comment sont-ils? Ils sont curieux. Các bạn thấy các em nhỏ này rất là tò mò. Các em song soi lấy cả kính lúp để mà nghiên cứu xem có cái gì bên trong những cái hoa này. Vous avez les adjectifs curieux au masculin et curieuse au féminin. Le nom, c'est la curiosité. Vous répétez encore. Curieux, curieuse. La curiosité. Ils sont curieux. Les enfants sont curieux. Các em rất tò mò. Alors, qu'est-ce qu'il fait l'homme? Il sauve l'ours noyé dans la mer. Comment est-il? Il est courageux. Đây là những hình ảnh từ một cái tư liệu có thật. Người đàn ông này đã cứu một con gấu bị chết đuối ngoài biển và anh ta rất dũng cảm. Vì sao con gấu bị chết đuối? Vì nó đã được bắn thuốc mê để chuẩn bị chuyển đến một cái nơi khác. Nhưng vì cái vùng này có biển và
Trong lúc chờ đợi được mê thì con gấu đã tiến ra biển và vô tình thuốc mê ngấm người ta không hay và nó đã xém chết đuối. Alors, vous avez l'adjectif courageux, courageuse. Et le nom, c'est le courage. Vous répétez encore courageux, courageuse. Le courage. Il est courageux. Comment est la voiture? La voiture est grosse. Các bạn thấy cái bánh xe thôi đã rất to và đã cao hơn đầu người nha. Vous avez l'adjectif au masculin gros, l'adjectif au féminin grosse et le nom c'est la grosseur. Vous répétez encore gros, grosse, la grosseur. La voiture est grosse. Alors, qu'est-ce qu'il fait l'enfant? Il connaît beaucoup de choses. Il est intelligent. Cậu bé này đang xem quả địa cầu và kính lúp, tức là cậu rất là tò mò, rất thông minh, muốn hiểu biết nhiều thứ. Il est intelligent. Vous avez l'adjectif intelligent, intelligente. Et le nom, c'est l'intelligence. Répétez encore. Intelligent, intelligente. Le nom, c'est l'intelligence. Il est intelligent. Comment est-il? Il est timide devant la classe. Bạn này rất là nhút nhát trước lớp. Các bạn thấy tư thế của bạn đấy. Vous avez l'adjectif timide au masculin et féminin, c'est la même chose. Le nom, c'est la timidité. Ở đây các bạn có adjective giống đực và giống cái cùng giống nhau, không hề thay đổi nha. Timide, timide. Le nom, la timidité. Il est timide devant la classe. Giống như khi các bạn lên lớp trả bài hoặc là trình bày một vấn đề gì đó, các bạn rất là lo, rất sợ. Maintenant, on va travailler sur le féminin de ces adjectifs. Chúng ta chỉ nói về giống cái của những tính từ mà mình vừa học thôi nhé. Vous avez d'abord adjectif au masculin plus e. Trường hợp thứ nhất thì chúng ta lấy tính từ ở giống đực cộng với e. Par exemple, méchant, méchante. Il est méchant, elle est méchante. Ensuite, vous avez les adjectifs terminés par e, eux au féminin devient euse. Euse. Trường hợp thứ hai, các bạn có các tính từ tận cùng bằng eux thì khi chuyển sang giống cái, chúng ta sẽ bỏ eux và thay bằng euse. Par exemple, curieux, curieuse. Il est curieux, elle est curieuse. Enfin, vous avez les adjectifs qui changent. Par exemple, beau, belle. Ở masculin là beau nhưng féminin là belle, tức là các bạn phải nhớ cái chữ này. Il est beau, elle est belle. Ngoài ra, các bạn có những trường hợp mà chúng ta đã gặp trong bài. Ví dụ như gentil, gentille, tức là từ il. Au féminin thì các bạn sẽ chuyển thành i, deux l, e, i cộng với hai l, e. Hoặc là gros, au féminin devient grosse. Chữ gros ở giống cái chúng ta sẽ thành sse, grosse. Và có một vài trường hợp khác nữa, nhưng chúng ta chỉ nói về các cái giống cái của những tính từ mà chúng ta vừa học nha. Vous avez adjectif au masculin plus e, méchant, méchante, intelligent, intelligente. E devient euse. Par exemple, paresseux, paresseuse. Laborieux, laborieuse. Adjectif qui change comme beau, belle. Và chúng ta còn có gentil, gentille, gros, grosse. Và timide là trường hợp không đổi thì các bạn lưu ý. Vous posez la question avec des adjectifs
On emploie comment et le verbe être. Par exemple, comment est l'élève? Elle est gentille, intelligente et laborieuse. Comment sont les enfants? Ils sont curieux. Et enfin, vous avez sujet plus verbe être plus adjectif. Và cuối cùng thì các bạn thấy để đặt câu hỏi với tính từ, chúng ta dùng từ comment và verbe être. Và các bạn sẽ theo cái nguyên tắc là sujet, verbe être và adjective. Tức là chúng ta để nói về adjective chúng ta luôn dùng với verbe être. Các bạn lưu ý là tính từ phải đi theo giống và số của chủ ngữ hoặc danh từ mà nó đi cùng nhé. Maintenant, à retenir. Adjectif qualificatif. Vous avez les adjectifs au masculin, au féminin, au singulier et au pluriel. Alors, il est, elle est, ils sont, elles sont. Maintenant, on va lire les adjectifs au masculin et au féminin. Tương tự như vậy thì các bạn chuyển sang số nhiều, các bạn sẽ dùng với verbe ở. Au pluriel là ils sont, elles sont và các bạn sẽ thêm s. Còn những chữ tận cùng đã có x thì các bạn không thêm s nữa. Riêng trường hợp beau ở số nhiều các bạn dùng x chứ không dùng s nhé. Bon, vous écoutez et répétez après moi. Il est gentil, elle est gentille. Các bạn có nghĩa ở bên phải, các bạn đọc để biết nhé. Il est méchant, elle est méchante. Il est beau, elle est belle. Il est paresseux, elle est paresseuse. Il est laborieux, elle est laborieuse. Il est curieux, elle est curieuse. Il est courageux, elle est courageuse. Il est gros, elle est grosse. Il est intelligent, elle est intelligente. Il est timide, elle est timide. Ça va? On répète encore une fois. Đây là cái phần các bạn cần lưu ý và ghi nhớ. Giống đực, giống cái, số ít, số nhiều có một sự thay đổi nhỏ. Và cô đã viết màu để các bạn lưu ý nhé. Il est gentil, elle est gentille. Il est méchant, elle est méchante. Il est beau, elle est belle. Il est paresseux, elle est paresseuse. Il est laborieux, elle est laborieuse. Il est curieux, elle est curieuse. Il est courageux, elle est courageuse. Il est gros, elle est grosse. Il est intelligent, elle est intelligente. Il est timide, elle est timide. Từ này không đổi. Nhưng ở số nhiều các bạn phải thêm s nhé. Alors, on passe. Activité d'application. Maintenant, à vous de faire les activités. L'activité numéro 1, complète avec le bon adjectif. Complète là điền. Vous avez les adjectifs comme laborieuse, curieux, méchante, timide, gros, courageux, belle, paresseux, gentil, intelligent. Regardez bien les images et vous choisissez les bons adjectifs. Các bạn quan sát kỹ hình và các bạn chọn tính từ có nghĩa đúng với hình để điền vào. Il est, ils sont, elle est, le chat est. Các bạn nhớ lại nghĩa của từ mà chúng ta đã học. C'est fini. On continue. L'activité numéro 2. Écris la phrase au féminin. Vous avez les phrases au masculin. Maintenant, à vous d'écrire
les phrases au féminin. Các bạn đã có các câu ở giống đực và cũng có hình để minh họa. Bây giờ các bạn sẽ chuyển sang giống cái. Các bạn lưu ý au singulier et au pluriel, cả giống đực, giống cái, số ít, số nhiều nhé. Il est intelligent, il est paresseux, il est gentil, ils sont courageux, ils sont beaux, ils sont laborieux, il est curieux, il est gros, ils sont méchants, il est timide. Các bạn vận dụng lại cách chuyển các tính từ sang giống cái và lưu ý ở số nhiều thì chúng ta để s ở sau cùng nhé. Tức là chúng ta có e rồi mới tới s. Alors, à vous de faire. Ça finit. On continue. Recommandation. L'élève devrait regarder plusieurs fois la vidéo, relire et réécrire les adjectifs, refaire les activités en faisant l'accord des adjectifs, auto-évaluation. Après ce cours, je peux reconnaître ces adjectifs qualificatifs, les utiliser en genre et en nombre. Tức là trong phần tự đánh giá này, sau bài học này các bạn có thể nhận biết các tính từ này và dùng chúng theo giống và số tương ứng với danh từ hoặc chủ ngữ. Nếu các bạn làm được tốt thì các bạn sẽ chọn oui. Và nếu các bạn không làm được thì các bạn sẽ dùng chọn chữ non. Chúng ta chỉ có oui và non thôi. Corriger. Đây là phần bài. Numéro 1, complète avec le bon adjectif. Il est curieux. Il est gentil. Il est timide. Ils sont courageux. Il est paresseux. Il est intelligent. Elle est belle. Elle est laborieuse. Elle est méchante. Et le chat est gros. Các bạn có làm đúng hết như phần bài sửa này không? Các bạn xem lại và kiểm tra nhé. L'activité numéro 2, écris la phrase au féminin. Il est intelligent. Elle est intelligente. Il est paresseux. Elle est paresseuse. Il est gentil. Elle est gentille. Ils sont courageux. Elles sont courageuses. Ils sont beaux. Elles sont belles. Ils sont laborieux. Elles sont laborieuses. Il est curieux. Elle est curieuse. Il est gros. Elle est grosse. Ils sont méchants. Elles sont méchantes. Il est timide. Elle est timide. Trường hợp này, tính từ không thay đổi. Và các bạn xem lại mình đã làm giống như cô trên bảng trong bài chưa nhé? Các bạn lưu ý là chúng ta biến đổi ở số nhiều thì có S, còn nếu không thì không có S nhé. Ça y est? On passe. Cette vidéo a été réalisée en utilisant les images récoltées sur Internet. Cái video này cô đã dùng các hình ảnh thu thập được trên Internet để lòng vào đây.
Au revoir et à bientôt. Chúng ta sẽ gặp lại vào tuần sau, nhưng cô nhắc các bạn ở nhà phải xem lại video thật nhiều lần. Thứ nhất, thứ hai là các bạn phải đọc lại, tập viết và làm lại các bài tập này để sử dụng cho đúng các tính từ ở giống cái, số ít, số nhiều và lưu ý phải kiểm tra lại chủ ngữ hoặc là cái danh từ mà nó đi cùng để mình dùng chính tính từ cho đúng nhé. Bonne journée et au revoir.